đó là do có chất kích thích trong khói. Các anh yêu cũng nhẹ nhàng giống như là cut and flow, có khi nhanh, có khi chậm nhưng vẫn vào nhịp vậy thôi. Nghe nói em đẹp tự nhiên không có sửa ha, nghe nói cha Sài Gòn không có cửa ha, nghe nói em chỉ fall in love with them rich boys, nếu vậy anh xin rút lui vì anh còn xịn hơn Thế Vũ hú. Nghe nói con gái như em rất là khó gần, nên những quan tâm bình thường em đâu có cần. Nghe nói hater xem nhiều như là anh luôn. Damn girl, anh là fan đấy. Nghe nói anh chị rap toàn là lớp son vậy, đâu phải là underground thấy cách chết không vậy. Nghe nói môi em đập như là SO vậy, em có cần ai giúp làm motivation này. Nghe nói rượu này ngọt nên anh chị nhấp mối. Nghe nói em chị ra được khi trời sắp tối, cuộc tình dài nhất của em chỉ đến nửa năm thôi. Nghe nói đường vào tim của em hơi lấm lối. Nghe nói viên này ảo nên anh thôi nhậm. Nghe nói bông này strong nên anh roll chậm. Nghe nói đi qua đây anh không nên nẹt bố, thôi thì đóng cửa lại ta riêng tư ngay tại chỗ. Nghe nói em thích con trai không bị dính phốt, yeah em thích con trai có tài chính tốt. Nghe nói em là cướp, yeah cướp linh hồn, anh còn chút ngây thơ để anh thở thính nốt. Nghe nói em đẹp tự nhiên không có sửa ha, nghe nói che Sài Gòn không có cửa ha. Nghe nói em chỉ fall in love with them rich boys, nếu vậy anh xin rút lui vì anh còn đẹp hơn Thế Vũ. Nghe nói con gái như em rất là khó gần, nên những quan tâm bình thường em đâu có cần. Nghe nói anh là idol trong lòng em luôn. Damn girl, anh thật may mắn. Yeah man, this is Thế Vũ from Sài Gòn, Việt Nam. And see you next time.